very good position of the condyle. Phim thì thấy bên trái cái đồi cầu ở vị trí rất là tốt. Tư thế ngậm nhé. In the right, look, the condyle was backward. Yes, but Cái bên phải ở tư thế ngậm thì cái đồi cầu nó đang bị lui sau. very easy case. Cái này dễ lắm. To detect, she's pretty much symmetric. Bệnh nhân này thì tương đối là cân đối. And she's major fascial, good position of the denture. Bệnh nhân có kiểu mặt trung tính với cái hàm dưới, vị trí của cái khung răng hàm dưới tốt. Little bit of difference in the ramus, but look the objectives. If you look very carefully, look these two. A little bit of alignment, shimmy. Trên cái video này mình thấy hầu như là chỉ có cái làm đều của cả hai khung răng thôi. Đây là cái tổng kết các vấn đề của bệnh nhân. And the mandible and also the midline shift on one side. Thì bệnh nhân này thì đã có cái điều trị chỉnh ra trước, có tính no sorry I did not finish. Có tính keo ở khớp thái dương hàm bên phải. Bệnh nhân là cái kiểu mặt trung tính với cái hơi hạng 2, tức là hạng 2 bên là một bên đó ở bên phải. Bệnh nhân có cái đường giữa hàm dưới lệch sang bên phải, hơi cắn sâu và có bị ngầm kẹt của răng 18 và có vấn đề khớp. You can see that without any manipulation, she centered the midline. But what's not me? There's Boston. Yes. Thì chúng ta thấy ở đây đây là cái scan của cái khớp cắn của bệnh nhân, tức là khi chúng ta làm cái nghiệm pháp trước ấy, thì có thấy rằng ở đây chúng ta không có làm một cái thao tác nào trên cái hàm dưới, nhưng mà cái dấu cắn đấy của bệnh nhân là bệnh nhân đã thấy là cái đường giữa của bệnh nhân được đưa về thẳng. In 3 minutes, you detect this. Yeah. Thì sau 3 tháng đeo biotemplate cho bệnh nhân cắn lại, chúng ta có thể phát hiện thấy là cái chạm sớm, cái cản trở ở cái chỗ tiếp xúc giữa răng hai cái răng cửa bên phải này. And the mandible went forward a lot also in the other side. Cái hàm dưới nó đưa ra trước cũng nhiều ở cái phía bên trái, bên kia. And so we do a 2x2, then a 2x4 with a biotemplate very soon. Thì mà chúng ta làm cái hàm đầu tiên là 2x2 rồi 2x4 với cái răng cửa trên, trong lúc vẫn đang có đeo cái biotemplate, đúng không ạ? Rất là nhanh thôi chúng ta giải quyết. And then the mandible is center. Và hay sau đó ấy, thì là cái hàm dưới nó tự về giữa, là thẳng giữa trở lại. So again. And 100% agree with the comment that Dr. Lin did. He must start the diagnosis and the treatment planning from here. Thì tôi một lần nữa tôi cũng rất đồng ý với cái lời bình luận của bác sĩ Linh, đó là chúng ta cần phải chẩn đoán, bắt đầu lại cái chẩn đoán để có thể gặp khớp cắn của bệnh nhân ở cái thời điểm này. To me, it's finished. Now it's, you know, it's for the straight white people. Ở cái thời điểm đeo ở đây nó sẽ là sau cái bài này. Yes, align. Stable position. This is another educational case, very, very easy. And so maybe she has a little bit of intestine. You can see the feedback here in order to, you know, to a little bit have beautiful arch form level, the premolar area. Đây có thể thấy là tôi có bẻ hai cái tít bách ở đằng sau để tôi đạt được cái hình thể khung răng đẹp hơn và có cái sự đồng đều giữa vùng răng hàm dưới. Still can do 6 months, not too much. Những cái việc mà còn phải làm sau 6 tháng điều trị của bệnh nhân này không có nhiều nữa. Now it's for straight one.
This May, she is still in treatment, but we Bệnh nhân còn đang điều trị. Cái ảnh cuối nhất ở đây là lúc cuối tháng 5 đúng không ạ? Chưa có ảnh lên. This is a very nice guy, very nice. Cái ca bệnh này là một bệnh nhân rất đẹp trai. Yes, he is policeman. Yes, very nice. Sad because she has a lot of pain. Nice, very big. Rất to phải không? Rất to. Policeman. Policeman. Yes. Đây là cảnh sát. And we laugh a lot. Every appointment. Và cậu này rất thú vị, lần nào tôi tới khám chúng tôi cười rất nhiều. And I don't know why, but I don't have the initial photos, so I put the ones from the scan. Tôi không hiểu tại sao không có ảnh trong miệng ban đầu, nên tôi phải để cái ảnh scan vào đây. He has a very bad dentist. Cái này thì có cái hàm răng rất là tệ. Very bad. Các nhìn thấy rất tệ. Even they put an implant here. Yeah. It's impossible to. Yes. Đây ngay cả đã được cắm implant rồi, không có cái crown bên trên, không có cái không thể làm được cái Look the condyles. hãy nhìn cái hình ảnh của cái lồi cầu bên trái. Bên phải. Even if when in the stage 4, the condyle is centered, but it's not, it's very thin. So history of compression. Thì cái phim con phim cho để có thể chẩn đoán được là cái đồi cầu bên trái này nó ở cái giai đoạn 4 với cái tiêu mòn của cái đồi cầu. Nhưng cái đồi cầu nó là đúng tâm, nên ta nhìn thấy rằng là cái đồi cầu nó còn rất là nhỏ, đó là do cái tình trạng kém lúc trước. Here. Yes, look. This is the left. This is the left. Yes. Look. Yes. Thì cái đồi cầu bên phải đây thì thầy bác xem đang có cái nhận xét là liệu cái hình thể của đồi cầu nó có thể là gì ạ? Nó như là có thêm một cái lồi xương rất là nhiều ở bên trong không? This is right in the ear. In the ear. Autosinus. What is the symptom he got of the nose? Pain. Pain on the ear. Yes. Cái này có đau ở cái tai phải. On the right, yes. Yes. Okay. In the left, very good excursion. But again, on the right, yes, lock. Cái đồi cầu bên trái thì cái biên độ chuyển động nó bình thường. Còn bên phải ở đây nhìn thấy là nó bị lock, nó bị chặn, bị khóa rồi. So even when you see this is, I show you many cases with joint destroyed with no pain, nothing. Chúng ta có thể thấy rằng rất là nhiều trường hợp là cái này cái khớp, cái đồi cầu nó đã bị phá hủy rồi, nhưng bệnh nhân không có đau thế nào như những kể cả cái ca trước tôi đã chỉ. And they have pain in the right side, in the good side, control, yes. Và ngược lại cái này bị đau ở cái bên đối diện cơ. This is the founder with the very nice asymmetry. Đây là một cái hình ảnh của phim chụp tuần trước cho thấy rất là rõ cái tình trạng mất cân xứng. Is, let's say, dolic version, but is very proportionate. Có thể coi đây là cái bệnh nhân dolico, nhưng mà rất là hài hòa, tức là giữa các cái tầng mặt nó vẫn hài hòa. Little bit low and senses, little bit backward, little bit from deep bite, but nice. Hàm dưới thì hơi lùi sau một tí, tức là cái khung răng dưới hơi lùi sau một tí và hơi bị cắn sâu một chút. To me, this is a iatrogenic. Yes, because he had very bad dentist.
He went for all his life to the dentist. And this is the result. Yes? Yes. This is the Với tôi result. cái tình trạng của cậu ấy là do bác sĩ gây lên. Cậu ấy cả cuộc đời chỉ đến khám ở một cái nha sĩ thôi. Chúng ta nhìn cái hàm răng của cậu đây, và cái nha sĩ này không có làm tốt cho cậu ấy. Vấn đề của bệnh nhân này đây, chạy nhanh quá không kịp. You want to? Yes. Yeah. Thì đau ở bên khớp bên phải, rồi thì có mất cân xứng khi mà há miệng, tức là há miệng lệch sang một bên á. Khách quan là thấy bệnh nhân này có kiểu mạch dài tương quan họng một, có chen trúc nhẹ ở vùng hàm trên và hàm dưới. Bệnh nhân này thì không thể làm được cái chụp ở cái vùng răng 36 trên implant răng 36. Bệnh nhân này có cái khớp thái dương hàm bên trái ở cái giai đoạn 4, tức là có tiêu mòn khớp, mặc dù cầu vẫn ở cái vị trí trung tâm. Khớp bên phải thì có bị đi lệch ra sau và có bị khóa khớp trong cái vận động há miệng. Translate this. Yes. This is the position of the bottom plate. Đây là cái vị trí cắn của khớp, cắn của hai hàm để làm biotemplate template đây. Same story. Cũng một câu chuyện như lúc trước chúng ta thấy. Same. Cũng như vậy. Okay. Thầy đang chỉ vào cái vùng răng cửa, tức là sau 2 tháng đeo cái biotemplate thì là gì ạ? Nó cắn thẳng trước ở. Look at the lines. Okay, so we start the treatment. We were in the bottom plate here. You can see here. Thầy bắt đầu cái điều chỉnh nha, vẫn có cái biotemplate ở hàng dưới như chúng ta thấy trong ảnh đây. Look the beautiful, look the lateral incisors, so it's now very easy to move the canine to expand the arch. Cái khung hàm trên ở đây là đã dùng hàm 2 đến 4 hoặc là chúng ta nhìn thấy cái vị trí của cái răng cửa ở dưới ở cái bước này, ở đây là sau 5 tháng đúng không ạ? Thì ta đã tạo được khoảng rất là tốt để chúng ta có thể điều chỉnh răng nanh cho để nới rộng cái khung răng ở đây. And look the feedback again. Look now the position of the bracket. Of the bracket on the canine. Yes. Yeah. Các bạn hãy nhìn cái vị trí của cái răng nanh của cái mắc cài. In order to build after. Răng bên phải, răng nanh bên phải I răng don't bên want to put bởi the vì sao? genuine Bởi vì thầy anymore. sau này sẽ build up, đúng không ạ? Muốn nó tạo hình lại cái răng 13 này, cho nên là phải gắn mắc cài thấp xuống để cái lún nó bên trái cũng vậy. I want to put occlusion. Yeah. In order to give space for very nice restoration. Thì thầy gắn cả hai cái mắc cài Very của nice răng 13 canine guidance. về phía rìa cắn, đúng không ạ? Để cái lún đó để tạo khoảng cho sau này sẽ tạo hình lại hai cái răng này. And after 7 months, we reach nice position. Maybe here there is a prematurity here. And here, no contact. Thì sau 7 tháng thì chúng ta đã có cái chạm ở vùng răng sau, nhưng mà vẫn có cái chạm sớm ở cái vùng răng hàm nhỏ, cái hai cái chỗ có thể điều chỉnh. So now there is the opportunity to give us support with the implant here. If you see, it's impossible to go with the screw. In order, they put the, yes. This is by Salvo. Salvo did all this. Not the implant, but the Yeah. Thì ở cái thời điểm này thì chúng ta có thể là làm cái mô hình trên implant để tăng cái năng lượng sau. Chúng ta thấy lúc trước thì hầu như không có khả năng, đúng không? Không có khoảng có thể bắt được cái trụ liền thương rồi cái gì đấy cái trụ để mà làm mô hình bên trên thì sau này thì đã có thể bắt được. Và cái việc này là Savo làm hết. And then we distalize easily with the implant. Và có thể thấy là với cái trụ trên implant này thì mình đeo chặt vào nó thì mình di xa cái răng hàm phía sau nó rất là dễ dàng, đúng không? And after the distalization, we gain space and Salvo, little by little, add some composite on the back in order to have the right
dimension of the lower molar. Yes. Thì cứ suy xa cái răng 7 phía sau cái răng 36 tí nào á thì Savo lại đắp thêm composite ở chỗ đó để giữ khoảng, đúng không ạ? Và để chúng ta tạo ra được cái khoảng đồng đều hai bên để làm tạo lại một cái kích thước bình thường của cái răng 36 đây. It is a temporary crown. Đây vẫn đang là một cái trục tạm trên cái răng 36. He is in somewhere now. Yes, because he's a policeman. Yeah, bây giờ bệnh nhân đi đâu đó rồi, vì đang là But he didn't disappear because he's very nice and very precise. Nhưng mà cậu này chắc chắn là không biến mất như là cái cổ bệnh nhân trước đâu, đây là bệnh nhân rất là dễ thương và chắc là sẽ quay lại thôi. I'm very happy with the occlusion. Tôi rất hài lòng với không cảnh của cậu này. And now we are planning to restore many. Và bây giờ chúng tôi có cái kế hoạch để phục vụ rất nhiều các cái răng trên vùng răng. I don't like the position of this crown, but all these are crowns, so we align with the posteriors. Tôi cũng không hài lòng với cái vị trí của cái trục trên cái răng 26 đây, sẽ phải làm lại. Yeah, and I will reconstruct all the canines. Tôi cũng phải tạo hình lại các cái răng nanh. And here you can see here that there is the compost. Chúng ta nhìn thấy ở đây trên cái phim này đây cái phần composite cắt phủ vào. So first we put the crown, and then we distalize easily with the implant and add little by little. When we reach the right dimension, we remove. Thì thầy giải thích lại cái lúc nãy, tức là khi mà đặt cái trục tạm lên cái chân cái lên 36 rồi là đi xa và cứ đi xa thì thêm là ép thêm composite vào đó để tạo cái kích thước bình thường cho cái răng 36. Now it's almost centered. Now this is the condyle with the. Oh no, this is the neck. And the erosion, yes. And this right open. Thì các cái hình ảnh phim vừa rồi lúc nãy là của cái khớp bên trái, đúng không ạ? Cái nó vẫn cái khớp thì nó vẫn bị tiêu thôi, nhưng mà cái vị trí cũng như là cái biên độ chuyển động của nó bình thường, đỡ hơn. Still little bit asymmetric. Easy case. Và đây là cái chồng phim, đúng không ạ? I think from I'm an orthodontist. This is very easy to me. Với quan điểm của bác sĩ Chỉnh nha thì cái ca này là dễ. You have a difficult case. You, not me, Enrique. Bạn có khoan ca khó, tôi toàn ca dễ. Yes, I'm sure. I'm very Chắc chắn right. đây là ca dễ mà. You have a very difficult case. Còn các bạn thì có ca khó lắm đấy. Tổng kết cái điều trị của bệnh nhân này, bao chân Z 2 tháng, hàm 2 nhân 4 3 Look, tháng. just 5 months. I want to show you the mark. Yes, very nice. Thời gian điều trị là đang 1 năm 4 tháng, đúng không ạ? Với các cái nước mà đã liệt kê ở đây 2 nhân 4 3 tháng, đó là 2 nhân 4 cộng feedback 2 tháng này, dừng 37 và 38 4 tháng rồi. Yes. Do you want to see? No. Look, still little bit asymmetric, but it's a little bit better. Cái mắt cận xứng mặt của bệnh nhân thì sau điều trị nó vẫn hơi còn, nhưng mà nó tốt hơn lúc trước. Okay, no worry. I have the last case, and then I want to summarize the indication, and I want Thầy sẽ có một to cái ca lâm sàng give cuối some cùng comments. để trình bày, sau đó thầy sẽ tổng kết lại các cái chỉ định điều trị. And it's a case that I don't want to say easy, but this is the next one. Not very difficult. Very asymmetric case. Đây là một ca mà
is full class 2. Bệnh nhân này là hạng 2 hoàn toàn. She has a bridge here. Bệnh nhân này có cái cầu răng ở vùng 3. Not too much liver goes by. Không có hơi cắn kéo nhưng không nhiều lắm, có cắn kéo. Yes. Yes, that's the premolar, but here it's broad, yes. But here she has support here. But if you see the midline is well centered. Ở đây có thể thấy là đường giữa hàm trên hàm dưới thẳng nhau. Then the dental midline is centered. Yeah. Đường giữa hàm trên hàm dưới là thẳng nhau. Wait. Yes. We expect this, you call this class 2 sign, no? Look. It's very asymmetrical. Look. Cái hàm dưới của bệnh nhân này rất cân xứng. Chúng ta nhìn thấy ở đây. Look, this is the line of the lower incisors. Thì cái chéo cái màu đường màu xanh chéo này đó chính là cái đường đi theo cái rìa cắn của cái răng cửa ở dưới. I know that you don't believe me. Các bạn thì chắc là không tin tôi đâu. But when you see the scan, Khi các bạn nhìn cái scan này, could you believe now? Do you believe? thì bây giờ các bạn có thể tin tôi chưa ạ? Yes, because we realized that we didn't take a photo with a smile in the incisors like this. Look, just lower, not Thì chúng ta sẽ không nhìn thấy điều đó nếu chúng ta không chụp cái ảnh của bệnh nhân mà hơi cười há miệng, đúng không ạ? Thì ta nhìn thấy rằng là cái rìa cắn nằm dưới răng cửa dưới. look here. Was like about 10 degrees of incline. Yes. Và đây ấy, đo ấy, thì là nó bị chéo khoảng 10 độ so Here we với have lại a khoảng curve of speed, also here. But I call this the compensation was pretty much ở hai bên ấy đều có cái đường cong in the đi sâu. front. Và ở đây ấy, thì thầy cho rằng đó, thầy gọi đó là một cái tình trạng bù trừ với cái tình trạng phía trước. So what is it? What is it? For the forward movement of the mandible, because this here she has a short lens. So when she goes forward, she has not very nice calm action to me. Okay, even if she has good eminence, but the ramus is short. You can see here, very asymmetric. For this reason, I like to call asymmetric. Yes, I don't see I saw something mandibular deviation in crossbite, for instance. You saw the crossbite and you said mandibular deviation. In this case, I prefer to call asymmetric, not symmetric. Đây mình thấy là cái hàm dưới, đặc biệt là cái cành cao bên trái trong ngắn. Chính vì thế mà trong cái động tác ra trước, người này không có cái calm action nhiều lắm, tức là không thể nói. Mặc dù là cái đồi cầu, cái đồi khớp ở đây thì nó tương đối là vẫn là cao. Và ở đây là nó, cái bất cân xứng ở đây nó không phải do gì đấy ở dưới. Trên thầy nói ở đây thầy thích dùng cái miêu tả của cái này là asymmetry, tức là bất cân xứng hơn là gì ạ? Cái từ LMD là According to Salvo, in order to measure the condyle and to understand the position of the condyle, he selects the lateral and the medial pole of the joint in order to see the space here, and she has on the left side posterior superior displacement. Thế thì theo cái
cách mà đánh giá cái khớp hàm dương hàm mà Sabo đã làm và đã chỉ chúng ta đó là gì ạ? Là lựa chọn cái cực trong và cực ngoài của cái đồi cầu và sẽ cái lát cắt là nó đi vô góc với lại cái trục đó. So Sabo measure. Và trên cái lát cắt đó nó nhìn thấy rằng cái đồi cầu Measure the ramus. cái này nó bị di lệch lên trên và ra sau. He measured the condyle. Và tư thế này thì Sabo đo cái chiều cao của cánh cao đúng không ạ? Từ cái từ cái hõm của mỏng bẹt và cả cái chiều cao từ cái đồi cầu. And then we want to compare with the other side, the right side. Và làm tương tự với bên phải. Same. So he rotated the volume. Và đương nhiên là chúng ta phải xoay toàn bộ cái khối hình này để cho cái lát cắt nó đi cắt vô góc với lại ở giữa của cái Then exactly degree of the rotation of the condyle. And then he measured the position, that was good. Thì ở cái lát cắt này cái vị trí của cái đồi cầu bên And phải the length of the mandible and the length of the ramus. và cũng đo cái chiều cao của cánh cao và của cái xương hàm dưới bên phải. Yes. Yes. Yeah, but we have more slides. Yes. Yeah. Yes. Here. Yes. Thành các xe đấy là một quan sát cái vòng này ở hai bên trái và bên No, phải. but here you can see very clear. But yes, no, I compare. Yes, sure. In order to compensate the temporal pull. Thì có thể thấy là cái vòng này bên trái nó to hơn để nó bù trừ đối lại với lại kéo của cái khớp và cơ thái dương. And this is the self. Đây là cái hình sóng nghiêng. But now, very, very easily, we can have two self. Right and left. And easily you can see this is one side, this is the other side. Thì chúng ta nhìn thấy là gì ạ? Là trên cái pinset nếu mà bình thường thì chúng ta nhìn thấy là gì ạ? Cái bóng của hai cái xương hàm dưới đúng không ạ? Nhưng mà với công ty nó có thể cách từ nửa ra một hôm trước mà Sabo có giải thích rồi. Thì nó nhìn thấy ở đây bên phải bên trái nó khác nhau thì bên có cầu thì không đây đúng không ạ? Và đây là đo. Công ty mình mua chiều rộng nó có Yes, okay, bro, yes. chụp quay này Yeah. xong bắt đầu phần So we prefer Xem xét là một bên nào người cầu nó kém thì cái độ dây khoảng kẹt nó bù trừ nó tăng nhiều hơn thì nó bù trừ. this is the two self. Okay, this is the right one, this is the brachyfacial side. Thì đây là hai cái pinset, hai cái phân tích sóng nghiêng đúng không ạ? Giữa bên trái và bên phải khác nhau, đây là bên phải. Bệnh nhân này là brachyfacial, bệnh nhân có cái sóng ngắn. No. Okay. When you compare, you can see that you are very different on the height of the ramus and of the condyle. That is 4 millimeters, due half of the position of the length of the condyle, and the other is the length of the ramus. Thì ở đây chúng ta có thể có sự khác biệt tới khoảng 4 trên lệch khoảng 4 mm giữa cái nửa hàm bên trái và cái nửa hàm bên phải. Nó là do cái sự khác biệt về chiều dài của cái đồi cầu hai bên. Those are the two sides, and you can see some different rotation of the mandible and different, obviously, occlusal plane. Và nếu như mà chồng cái nét vẽ của cái phim bên trái và bên phải thì có thể nhìn thấy rằng là hai bên thì có cái sự xoay khác nhau của cái hàm dưới cũng như là hai cái hàm mỏng cắn nó khác nhau. On the frontal, you can see this very easy. But again. Look the midline. Yes. Phim dạo thẳng có thể nhìn thấy cái lệch như thế nào. Chúng ta hãy Again quan and sát. again, we have two mandibles. Cái đường giữa ở đây thì chúng ta có thể nhìn thấy đây chúng ta có hai cái xương hàm dưới. In this case, the incisors do not compensate on the side,
but to me, compensate the vertical. Và theo quan điểm của thầy ấy, thì ở đây ấy, cái răng cửa rất là mặc dù rằng nó lệch thẳng dưới đúng không ạ? Nhưng cái răng cửa nó không bù trừ nó For bị this lệch theo reason, chiều I ngang, don't nhưng say mà nó bù trừ theo chiều dọc, tức nó bị lệch theo that chiều dọc. midline is a issue can help you many times in order to understand something, but not always. Vâng, chỗ này là đường giữa hàm trên và hàm dưới, nó đường giữa răng cửa trên và răng cửa dưới ấy, nó trùng nhau hay không ấy, thì đôi khi nó sẽ giúp chúng ta xác định được một phần của cái gì ạ, cái tình trạng lệch, nhưng mà không phải lúc nào cũng như vậy. Có những trường hợp nó không lệch đường giữa như là cái bệnh nhân này. So, the treatment plan, and she loves salvo. So when she came to the office, where is salvo? Okay, I can. If she say me, she wants to go. Đây là cái dự kiến điều trị của bệnh nhân này, thì thầy có nói là bệnh nhân này rất là yêu salvo, cho nên lần nào đến phòng khám nhìn thấy salvo thì đồng ý đi vào. Còn nếu mà chỉ nghĩ thế này thì thôi tôi đi về. So, but she is very clever and she follows us. She is very precise, very precise. So we say, with 100% we solve you the +2 that you have, no problem. But we don't know if we completely can resolve your asymmetry in the lungs. We can add, but because, you know, from an aesthetical point of view, yes. But from a physiological point of view, I want to give support to the joint, and I'm satisfied with this kind of treatment. If I'm able to solve the symmetry, I'm very happy. But the objective is to give support to the joint, not compress anymore. And here, from an etiological point of view, is the side where she missed one tooth. She tells us, when I was young, she said, they treat me this, she went to the dentist 3 months, pain, open, put the canal, I tried to put this. Oh, I changed. Like we debate about degrees of torque, the endo people debate about what you put inside of the canal. And they fight. No, put this, no, put that one, no, this, no. The endo people. Okay, stop. Like orthodontists with the degrees. No? Yes, sorry. Thì bệnh nhân này ấy là một bệnh nhân nó rất là thông minh và rất là chính xác. Thì tôi cũng đã giải thích cho cô ý là thứ nhất là tôi sẽ cái khớp cắn hạng 2 của tôi chữa rất là dễ, không vấn đề gì. Nhưng tôi không có chắc chắn được là tôi sẽ làm cho cô hoàn toàn hết lệch mặt đâu. Cô có thể được cải thiện thôi. Nhưng cái mục tiêu của tôi ấy, quan trọng nhất ấy là để tôi tăng cái gì ạ? Tăng cái nâng đỡ cho cái bên khớp, cái bên hàm bên này, bên phải của cô này, cái bên nó bị yếu này, là tôi sẽ tăng cái nâng đỡ đó. Nếu như mà bằng cái điều trị đó mà cô cân đối được thì rất tốt, tôi cũng rất mừng. Nhưng mà nếu không thì chúng ta cũng sẽ chỉ được cải thiện thôi, và chúng ta quan trọng là cái việc nâng đỡ. Và thầy có nói là thầy quan sát thấy là cái bên mà cô đau, cái bên phải cô đau là cái bên mà cô bị thiếu răng. Thì cái răng bị thiếu này là do cô trong quá trình chữa lúc trước và cô nhớ là lúc nhỏ cô bị đau như thế này. Xong rồi bác sĩ bác sĩ là có chữa tủy cho cô ấy đúng không? Yes. Nếu mình nghe không nhầm thì là bệnh nhân đó đã được chữa tủy cái răng đó, rồi sau đó vẫn đau. So after she got the endo treatment and she still have pain. From an etiological point of view, Yes. we can imagine Yes. that she didn't chew on that side for the pain, Yeah, vì nó đau. for the long treatment. Thì là theo cái hình dung của thầy về cái nguyên nhân ấy, So thì she là developed this side more than this. tôi không có nhai ở cái bên phải này nhiều vì đau.
Tức là có hầu như lâu rồi có không bị gan như Right. cho nên là có phát triển bên trái nhiều hơn. Giống như Okay. bệnh nhân bị đau ở bên chân vậy. Okay. Yes. So we said, the only way that makes sense to me is that I want to remove this very ugly bridge. I want to put an implant according with your husband. And I want to extrude the upper denture of that side, intrude the lower second molar, okay? Maintain here the occlusal plane, the other side, because it has two occlusal planes. And so I will salvo in the chair. He didn't use the Bible, but we use the word Boston. So we frame the bite and we prepare the crown for the lower second molar Okay. on the left, on the short side. Thì ở cái bệnh nhân này ấy, thì thầy cho tháo, thầy muốn cho tháo cái cầu ra và sẽ phải làm lại cái implant ở cái vùng phân hạng 3. And No, I'm sorry. You talk too long. Và ở đây ấy, thì thầy sẽ muốn là phải làm lớn cái răng 7. Tại vì thầy không nói rõ là bên nào thì chỉ một bên. Và đồng thời ở hàng trên ấy, thì sẽ một bên núm và bên trội để làm thăng bằng lại cái mặt phẳng cắn. Và ở bệnh nhân này ấy, thì thầy không làm cái biotemplate mà thầy làm giống như cái overlay này. Ở cái răng 7 này tức là cũng cho làm cái động tác gì đây ạ? Cắn để nói Boston, sau đó bơm cái mức vào để mình biết là mình cần làm cao lên bao nhiêu và làm một cái trục cho cái răng 7 ở bên trái này. And we put the crown in infra-occlusion. So Okay. the crown On the implant. Yeah. Và ở trên Yes. cái vị trí răng 36 thì có làm cái và làm cái trục trên cái implant của cái răng 36, nhưng mà nhớ là cái trục này là nó không có tiếp khớp, tức là nó thấp khớp. We give some support on the other side, obviously, with the turbo, with the bite resin that he mixed with the blue paper. Ở bên phải ấy, thì This is cũng the có làm Sicilian tăng side. bằng cách là nâng khớp, tức là nâng khớp với lại cái composite màu xanh ấy. Okay. When we reach this with the extrusion with elastic, so the upper molar on the implant. Khi chúng tôi đạt được, so we want to extrude on the left side, on upper left. Yes, upper left. Intrude the lower left. Thì là khi mà chúng tôi đạt được cái chồi của cái cung phân hàm 2, tức là cái cung hàm trên bên trái, thì làm sao mà làm cái khớp cắn ở bên trái, Not to compress. làm lớn ở cái We don't phần want. hàm 3, đúng không ạ? Okay. Then, when little by little, we remove the resin. Okay. Và cứ làm chồi đến đâu thì sẽ mài cái nhựa. Now you can see the incisors. Chúng ta có thể nhìn thấy ở đây cái Yes, with the utility arch, we stabilize this, and little by little, we are solving the scissor bite on the kind of the premolars first. Thì đồng thời là sử dụng cung tiện ích để mà giữ Yes. và xử trí, tức là With the power thread. chứ. Và đồng thời thì từ từ dần dần chúng tôi giải quyết được cái cánh kéo ở Brackets. bên trái. Brackets and power thread, and we intrude. Các bạn thấy rằng là gì ạ? Là chúng Because tôi we want to intrude that side. xong rồi buộc thun kết nối rồi the elastic is Okay. thì để làm We ngạc want to ngoài extrude cái phân hàm 3 ra để mà điều trị cái cánh kéo. Yes. Thầy bác xe đã hỏi là bởi vì cái bên hàm bên trái có phải cái phần ngắn đâu, cái phần hàm dưới nó ngắn không? Yes, yes.
Bên trái ngắn à? Short? Short, bên trái ngắn. Tức là cần phải trồi bên trái đúng không? Thầy là bác sĩ đang hỏi lại xem là With bên the trái extrude. bên ngắn là lại cần phải trồi. À Little, Bên trái ngắn ăn nhiều. little by little. 56. chúng ta nhìn thấy dần dần đã làm cho cái phần răng cửa. Look the occlusal plane. Yes. We miss the ones with the incisal, but she came, she impressed us with the phone. Once, some, not this, because she doesn't want to talk. Look here. When she starts, she smiles and she has incisal like this. Yes. Now she can Thì smile. thầy đang so sánh hai cái ảnh trước sau, nhưng thầy bảo là rất tiếc là không có cái ảnh ban đầu mà hơi há miệng để nhìn thấy cái mặt phẳng nó chéo. Was unfortunate we had the rất là scan gây ấn tượng với lại thầy độ khi mà in order to measure very clear, but she was very. Nhưng mà đó thì lúc đó là cái mặt cắn ở răng cửa nó rất chéo như này, và bây giờ đã được đẹp. She's still asymmetric. Bây giờ nào I giờ don't mình trông vẫn will hơi say rất cân that đối. these ramus grow 2 meters. Yes, but I want to give support to the Tôi không joint. thể nói là bên trái này nó cái nốt nó tăng trưởng lên được, nhưng mà I didn't discuss about. Because, I'm sorry. Okay, then we stabilize the occlusal plane. We start to correct the class 2. Và sau khi đã làm bằng được cái mặt phẳng cắn hai bên, tức là thăng bằng mặt phẳng cắn hai bên, thì tôi bắt đầu điều chỉnh. Now I take to go away the biprogressive, easy, Và ở way. đây thì với cái nguyên tắc điều trị hạng 2 của bioprogressive thì Very sẽ easy. This is to me, I don't care whether so 2 meters of overjet. tôi không hề có Because in the she great compare, she said when we start the treatment, for her all this was just like no. Okay, yeah. cái như này rất là All this rất là is khó nói chung. Cô có hỏi bao giờ thì làm đây, bao giờ làm kia, thầy bảo từ từ. The first day she went, okay, put braces here because they want. Cái ngày đầu tiên thì cả bắt đầu là mắc cài răng cửa đúng không ạ? Thầy toàn mình bảo từ từ từng bước một. Look the space. Chúng ta hãy nhìn cái khe được tạo ra, cái khoảng được tạo ra ở cái vùng này. Look the class 3. Nhìn xem bây giờ từ hạng 2 đã về thành hạng 3 rồi. Very easy. Chứ hạng 2 thì dễ quá. I don't know if I have the sequence. Nó không có đầy đủ các ảnh các bước. No. I have. Anyway, now in this stage, she has a double section. Yes. So this section is on the gingival tooth. The other section is on the occlusal, and we want to move premolars back with the anchorage of elastics. Okay. Thì ở cái bước tại đây thì là chúng tôi sẽ ở cái khung răng nó sẽ có hai đoạn dây đúng không ạ? Hai cái phần dây. Ví dụ cái dây phân đoạn bên trên ấy, đây là cái phân đoạn UTV extraction đấy là để kéo hạng 2, rồi còn cái phân đoạn bên dưới tức là đi ngang với các cái mắc bài đó để mà đóng, tức là kéo đôi các cái răng hàng nhỏ cả hai bên. Now I want to summarize. Thì bệnh nhân tôi vừa ảnh vừa rồi là mới cái thời điểm gần nhất đúng không ạ, là tháng 9. Bây giờ thì thầy muốn tóm tắt tổng kết lại các cái chỉ định. So let's say this is our objective, virtual 1 plus 1 is our objective. This is like argument with salvo matrix. Cái mô hình này là do Sabo làm, thì thầy làm trước tiên là mình thấy là cái cân đoạn hạng 1 là cái mà chúng ta hướng tới đúng không ạ? For you. Okay, so when I use, this is our way, the bilateral lock,
Okay? Pain. If you are a beautiful class 1 and you cannot see very beautiful arches clean, even if no pain, but you don't know where is the interference, in order to be sure that the occlusion could be a factor and could be help your patient. Yes. Okay? Yes. Is it clear this? Yes. From an ethic point of view. Yes. You say, I don't know. Yeah. If I detect the interferences and we see that you require the treatment, Yes. in the phase 2 we'll do. If not, Yes. you pay just the phase 1. No treatment, no auto treatment. And obviously, during the correction of the class 3, because we want, yes, we want, I said it before, we want, if there is a class 3 that is compensated, so when the guy comes, he is class 1. Then, but he has posterior displacement. After the Biden plate, we see that he is class 3. And we want to correct the class 3, let's say no asymmetric. I have a case that I'm still treating. And I put the Biden plate, after the Biden plate on the lower, I align the upper arch, and I'm performing the new technique, but I want to be sure that bundle stay there. I don't want to compress. So I use the biotemplate on the upper, and I go backward, then I adjust the biotemplate a little bit, and during the class 3 treatment, when I achieve a beautiful class 1, with the position of the mandible that is forward, then I remove the biotemplate and I finish the case. Thì ở đây là các cái This is chỉ định my way. chúng ta In cần class phải 3. làm những cái trường hợp mà có TMJ mà có vấn đề. Các cái thứ hai mà chúng ta cần phải làm cái biotemplate trước tiên. Thì thứ nhất là những cái trường hợp mà bệnh nhân có bị phá khớp ở một bên hoặc là hai bên. Đấy là chỉ định đầu tiên. Chỉ định thứ hai là khi bệnh nhân có đau khớp ở một hoặc hai bên. Hai chỉ định này rất là rõ rồi. Cái chỉ định thứ ba là như thế này, là khi bệnh nhân vẫn có một cái cơ quan hạng mổ tốt, đúng không ạ? Và chúng ta cũng không phát hiện ra một cái cản trở cắn nào rõ rệt khi mà thăm khám cả. Thế thì trong trường hợp này ấy, thì là chúng ta vẫn nghi ngờ là bệnh nhân có cái interference, thì chúng ta cho đeo cái biotemplate, thì lúc đó nó sẽ giúp chúng ta xác định là bệnh nhân này có hay là không có cái cản trở cắn. Thì đấy là những cái trường hợp mà giống như này chúng ta từng cho chúng ta thấy là lúc đầu thì bệnh nhân bình thường, đúng không? Sau khi đeo biotemplate thì bắt đầu phát hiện ra cái tình trạng cắn. Và cái trường hợp thứ tư là những trường hợp mà không cắn hạng 3, thì cái bài hỏi tại sao thì thầy có giải thích còn khá là nhiều, nhưng chúng ta nhớ lại cái ca hạng 3 mà thầy cho đầu tiên là biotemplate hạng dưới, thì sau đó đẩy lên hạng trên trong quá trình này. Tức lúc đầu bệnh nhân là gì ạ? Là hạng 1, xong rồi đeo biotemplate thì hạng 3. Ở trong quá trình điều trị hạng 3 với male thì thầy phải cho đeo biotemplate hạng trên, đúng không ạ? Thì mục đích là để làm tăng cái nâng đỡ, bởi vì thầy sợ rằng là gì ạ? Là cái quá trình điều trị nó sẽ làm cho cái hàm dưới nó bị lui sau. So with an initial class 3, for example. I don't use. You don't use. No. So you can Yeah, I can use in these cases, but not for the class 3. No, on the fourth class 3. Not for when you start with a class 3. Yes. The condyle usually Yes. is in a good position. Yes. When you start with a class 1, and with the position, physiological position of the condyle, you reach a class 3, Yes. you want to maintain this position of the condyle, Yeah. not of the tip. Yeah. But when initially patient had
class 3 you don't No. need. Yeah. In this case, yes. Yeah, I see. Thực ra cái chỉ định thứ tư Or- này ấy là gì là thầy nói class 3 mà không phải là ngay từ đầu class 3 đâu mà là lúc đầu cái giai đoạn During một. the correction of a previous class 1. Yeah. Tức là You trong quá can trình add- điều trị cái hạng 3 mà bệnh nhân vốn ban đầu là hạng 1 thì thầy phải cho đeo cái cho anh But template. usually I don't know. If you don't have anterior interference in class 3, no, I haven't done. Còn một cái hạng No, 3 a thông lot thường of bình thường cases. mà không có cản trở thầy cũng không cần. But one discount. Thầy có thêm. Well, no, I just a little comment. I have a little disagreement in the last point because if we are treating a class 3, which many of them, or almost all of them, don't have TNJ problems. I don't use. I know. I understand your explanation. You just put, when you correct the class 3, to be sure that you are not compressing the condyle, then you put the biotin plate and you see if you have a stable condition. Yes. If the class 3 the mandible goes forward, it's because you are compressing, and then this is not a physiologic position. I understand your point, but I have treated a lot of class 3, and I think that if we take into account all the class 3 that they have treated here, at least I have never found any problem with the class 3 correction. Maybe what we should do, instead of doing this biotemplate, is to deprogram, and that I do that sometimes. I deprogram the patient, and then we can see if it's a postural situation, or you are compressing the condyle, or you are really correcting the class 3, but not compressing the condyle. And one additional thing is that when I superimpose my class 3 corrections, what I see is a change in the mandible morphology. Sure. Like the condyle axis. Upright. Yes, upright, coming forward. This is what I see. And because that occurs because you change the direction of the muscles a little bit. Yes, I haven't not too much class 3, so I agree with you that you have this for me. But one case shows a possibility. Three cases a probability. In more cases, 30 case is statistical significance. I have, let's say, 2-3 cases where during the even with the new technique, and maybe but you have to add here a street develop after the enrichment of a physiologic centric position. We can change this. Thì chúng ta phải sửa cái câu 4 này cụ thể. And Câu now này we là can- class 3 sau khi chúng ta đã agreement đạt with được the cái cơ quan sinh lý something của cái nice. đôi cầu, đúng không ạ? So the reach of this physiologic position is only by saying Correct. most of the During time. the correction of class 3 correction, Thì ở đây thầy phải nói cụ thể ra bởi vì thầy Garcia ấy, thì có phát biểu là thầy không hoàn toàn đồng ý lắm với cái điểm thứ tư của thầy Samataro, correction, bởi vì chúng ta thấy class là or during cái khớp hạng the 3 như vậy class chúng ta có rất là three những cái correction thì bệnh nhân rất là ít có thể có cái vấn đề of the về previous khớp tay xương hàm, và thường ấy, khi dental chúng ta class chậm trước và one. sau điều trị có thể thấy rằng là chúng ta sẽ làm thay đổi cái khớp, cái hình thể của cái đôi cầu, cái trục của đôi cầu nó sẽ được ra trước hơn so với lại lúc trước, và
Đây ấy, thì thầy Samataro đang bổ sung cụ thể cho chúng ta thấy rằng là chỉ trong cái trường hợp là hạng 3 mà khi chúng ta sửa chữa hạng 3 của một cái khớp ban đầu đó là hạng 1 nhé, rồi sau khi chúng ta đạt được cái vị trí sinh lý, cơ quan tâm sinh lý nội cầu đó ấy, thì cái của hạng 3 mà thầy muốn giữ cho cái nội cầu đó trong quá trình điều trị hạng 3. The physiologic position through the Bioden plate. Yeah, the range of this physiologic position Was posterior. Is after you have patient say in Boston or after the After the Bioden plate. Bioden plate. Yes. You don't know if it's. Yes. Now it's. Oh. So that means you continue the biotemplate after, Sure. yeah. And I switch Yeah. in the upper. Yeah. Thực ra nếu mà mình nhìn kỹ ra thì là gì ạ? Là cái này nó là cái tiếp tục, bởi vì lúc bệnh nhân này ban đầu là hạng 1 và phải đeo cái biotemplate rồi. Đeo biotemplate rồi thì bệnh nhân hạng 3 thì trong quá trình chỉnh sửa hạng 3 này vẫn phải cho bệnh nhân đeo biotemplate tiếp. Và cụ thể cái ví dụ của thầy thì cho đeo bio, cái ca lâm sàng của thầy thì cho đeo biotemplate ở trên. Because I change. So is it it have to be the upper biotemplate during the correction? Yes. How can you upright Yeah. Thì ở cái này, cái biotemplate ở cái bước này là bắt buộc phải là hạng trên. Okay. Phải hàm trên. Yes. Let's call. You can sometimes, but I didn't in the same patient, not other. I put a little bit guide, let's say guide, with composite in the teeth in order to do not compress, but was not enough. Excuse me, I have a question to make them clear. If in the beginning you have class 1, Yes. and Typical case. yes, but how can you, which is the characteristic of the malocclusion that tell you that you must do the biotemplate and it will come forward? So it is like the third indication that a beautiful class 1 without. Because if you have no symptom of the Sometimes it's TMJ, very clear, as Dr. Professor Garcia said. Sometimes it's very clear because it's postural. Very clear. People, I'm comfortable here. Very clear. yeah. Sometimes it's not so clear. You will produce a class 3 with a biotemplate. In this case, if you want to, because we saw that position is very critical, if you want to do not compress the condyle, after the alignment, after the achievement of good arches during the upright of the lower arch, in order to do not compress and give support to the joint, you can put a biotemplate on the upper, and the patient can feel comfortable, can wear class 3 elastic, and you So the short fourth, and little by little you must to modify the biotemplate in order that he has always very nice position of the condyle during the correction. Yeah. Then, when you have a class 1, Yes. assume. French. I don't like put something in the mouth, Our question is but because- it's to help the patient to stay in a physiological position. thì thầy và chị đang giải thích là cái mà biotemplate trong cái quá trình Make chỉnh sense. sửa ra để vẫn giúp cho bệnh nhân giữ được cái nồi cầu ở cái vị trí liên quan tâm sinh lý. Nhưng mà câu hỏi của mình đang là nếu mà như thế thì cái biotemplate đầu tiên á, lúc bệnh nhân đang hạng 1 thì có phải nó bị trùng với lại cái Yes, chỉ thưa số bà, ba vâng. không? Đúng rồi. So our question is the first biotemplate Yes. when the patient got the class 1. So it is the third indication
patient, right? The beautiful class one with the apprentice. And you have a suspect that maybe it will go forward after the biotablet, and so it could be together. Could be, no. Yeah. No. Could be. Could be, no. Sometimes it's as he saw, can I here, tuck it in a little bit and you cannot see. So class on this Sometimes it's not very clear. And sometimes it's not clear. And sometimes it's not due to the occlusion. Due to the ground, No, it's not the occlusion. the posture. The click, the click is not due to the heat. We said it's systemic, is ligament, laxity of ligament, is other causes can do the click. And in this case, be very ethic, because I cannot help you because of occlusion. I don't want to change your occlusion because the occlusion is not the cause of your KMJ problem. I want to say this. Point 3 is this. Yeah, thì thầy đang làm rõ cái chỉ định số 3 và số 4, có nghĩa là mình và chị Nga đang thắc mắc liệu cái số 3 nó có, cái số 4 á, chỉ định số 4 nó có nằm trong cái số 3 không? Thầy nói thì nhiều trường hợp cái click hay là cái vấn đề của khớp nó không có liên quan tới cái khớp cắn. Khi mà mình chưa nói rõ ràng là có cái vấn đề khớp cắn xảy ra có liên quan tới cái TMJ hay không, thì có thể mình làm cái biotemplate để mình chẩn đoán luôn. Thể mà nó có thể là cái tí click đó do giãn dây chằng hoặc là do vấn đề toàn thân nào đó nó gây ra cái vấn đề khớp á, thì sau khi mình chẩn đoán cái này mình nói là cái khớp cắn của ông bà là ok, không có vấn đề gì hết, thì tôi không giúp được, có nghĩa là bác sĩ Chỉnh Nha không làm gì được. Okay. But I'm I want not to very ask comfortable, yes. Dr. Gus, Yes. yeah, I want Yes. a question. Wait, but I'm not very confident with this schema because you put me on the corner. Dồn vào trên tường. If not, we don't open the door. We don't take you to the airport if you don't give us, yes, you stay here. If don't you give us all the indication of the Bible. So there is not just black and white. Okay? This is what makes sense to me. Maybe I can propose a little change. Yes. Because I think that every one of us are in agreement with the three first points. Yes. The indications, that's very nice. The fourth, the last one, maybe we can change a little bit, like a twist. Because we can say, after the initial correction of any malocclusion, you may find that your occlusion is not in accordance with your physiological condylar position. In those cases, but it's not, it's independent of the classification. Yeah. You may have a crossbite. You may have a lateral crossbite, for example. Yes. And in the course of the treatment, you may be, oh, I don't know what's happening. I may do a biotech. Okay. So if you think about in the fourth point, is during the course of the correction of any malocclusion, Okay. you find that your occlusion is not in accordance or with the physiological position of the condyle. Thank you very much. You may benefit Now we of write this because you are very right. Yeah. I want to add a thing to this. Yeah. Because many times, I don't know how many, I use
the part in place during the orthodontic treatment. Yes. So yes. let's change this. Yes, this and last. I forgot. I think we have a Okay. complete problem. Now, so. Yeah, agree with the fourth point. No, no, Tức là- No, delete. No delete. Change. Thế thầy bác sĩ này đang bổ sung cho cái sửa lại cái thứ tư này. During the correction of animal occlusion, Yeah. Nhưng thực ra cái băn khoăn của tụi mình là trước khi đến cái bước trong cái điều trị chỉnh sửa này đeo cái này thì bước đầu tiên đã có rồi thì cái đeo cái bước đầu During tiên the nó có correction cái of đó. animal occlusion, if you lose the physiologic. if No. you find out a discrepancy between your occlusion, actual occlusion, and the physiologic position of the condyles, During during this. during the correction of Yes. animal occlusion, Yes. if you find out a discrepancy between actual occlusion or current occlusion and the physiological condylar Qua, physiologic center, side on. and the physiological condylar position, Open And- and you no. can put, And- you can put, you Yeah. can benefit of a biopsy. here, there is here. No, No, it could be in the upper or in the lower. that's right. It could In be. upper or lower. No, that's right, it could be on the upper. Ờ. It could be. It could Because be. if, yes, If you have a beautiful upper arch, Yes. you don't want to modify it, when you see that the differences or you must correct the lower arch, you fit in the upper arch. Or it could be placed. Place on the upper arch. Thank you very much because I agree. So let's we have to delete the first part. The glass sheet. Yes, do it. This is only, yes, only for during. Okay, delete, and that's it. I think that this way, During the correction of any malocclusion, if you find out a discrepancy between the current, between the current occlusion and the physiologic standing position of the condyle. Open here. Yes. Here. this is, it's something left. Right. No. Something is missing. Yes. Okay. After condyle, after position of the condyle, their condyles. Okay, you may need a biotemplate in order to, yes, in order to find Yes. The physiologic. Yes. Yes. No. and make them in accordance. Yes. But this is indication. The objective of the plate, again. Okay, Yes. okay, you're right. Mọi người chờ các thầy sửa lại cái chỉ định này để cho nó So we can thuận delete hơn first. đã được sẽ dịch We can về. delete first. Yes, delete first. And you Here. can re-engage No. this in that. Criteria first. Okay. Now it's Yes. any case. Yes. 100%. Sometimes during, yes. Thì thầy Garcia có đề xuất sửa như này và thầy Sampataro cũng hoàn toàn nhất trí và cảm ơn thầy Garcia đóng góp. Thì ở đây ấy, cái chỉ định ở đây nó sẽ hơi khác với lại cái câu lúc trước ở cái chỗ này. Thứ nhất là nó mở rộng ra là nó là building, tức là trong cái quá trình chỉnh sửa của mọi loại hiện là khớp cắn, tức là nó có thể là hàng 3 và có thể LMT, đúng không ạ? Chứ không nhất thiết là chỉ là hàng 3. Thì nếu như mình thấy rằng là ở cái khớp cắn hiện tại với lại cái tư thế mà tương quan tâm sinh lý của bệnh nhân ấy nó bị chỉ lệch thì bắt buộc mình phải có cái support, bắt buộc mình phải có biotemplate để giữ tương quan tâm sinh lý đó. Thì mình phải cho bệnh nhân đeo biotemplate và
trong vì là đang trong quá trình nắn chỉnh, cho nên là có thể nó là một cái bài template đặt ở trên, đúng không ạ? Đấy thì là cái chỉ định này nó sẽ mở rộng hơn, và đồng thời nó không phải nói rõ ra rằng là bắt buộc là lúc trước bệnh nhân là hạng 1 hay là gì, đúng không ạ? Có thể trong quá trình nắn chỉnh của bất kỳ một cái nơi để làm này thì nó dễ hiểu hơn cho chúng ta, và cái chỉ định này nó cũng bao phủ được hơn. Có ai có cái gì không hiểu về cái chỉ định của mình không? Okay. So, let's say that we have anterior preference. Thì đây là cái phần tổng kết của thầy, nên là thầy đang nhắc lại, đúng không ạ? Đang nhắc lại là các cái Place the button plate. Cho bệnh nhân, ví dụ cắn bệnh nhân khi bệnh nhân nói Remember to cover Boston, all the teeth. rồi đây là cái màu xanh là cái biotemplate của chúng ta đây, phủ toàn bộ tất cả các răng. And you can have anterior interference. Rồi chúng ta sẽ có thể điều trị các cái bước đầu tiên, có thể là các cái phân đoạn để giải các cái cản trở cắn, đúng không ạ? Thì ví dụ như đây cụ thể là có thể là 2x2, 2x4 gì And đó. then you remove when Để you giải cái cản trở cắn, rồi sau khi giải cản trở cắn thì chúng ta sẽ có thể bỏ được cái biotemplate ra. and carry on the mechanic. Yes, or if you have some posterior interferences, Thì cái hàm biotemplate này chúng ta có thể thấy trong cái trường bệnh nhân có cái cản trở cắn phía sau chẳng hạn. Boston or Ohio, Có thể cho bệnh nhân nói Boston hoặc Ohio đây, và you cover all the tức là các cái sơ đồ vừa rồi là cụ thể là trong cái trường hợp có cản trở cắn phía trước, đúng không ạ? Bây giờ cái sơ đồ này là khi bệnh nhân có cản trở cắn phía sau, chúng nhìn thấy rằng là let's say that cái you want biotemplate này nó rất là cao đây này. to change the posterior occlusal band the upper, so you Và put đây the giả dụ plate như on trong the hoàn roll. cảnh này là chúng ta cần phải thay đổi các mặt phẳng cắn ở hàm trên, thì ở đây chúng ta sẽ thì đây sau cái bước mà đeo template đó thì chúng ta sẽ là dùng mail, đúng không ạ, để chúng ta về đây thay đổi cái mặt phẳng cắn ở vùng đằng sau hàm trên. You can reverse this, or as we said, animal occlusion. Và trong trường hợp này, trong cái giai đoạn chỉnh sửa này, nếu như chúng ta vẫn cần đeo biotemplate, đúng không ạ, có thể vẫn phải đeo biotemplate, nó tùy vào, và biotemplate này có thể là hàm trên hay hàm dưới, tùy vào cái điều trị chỉnh nha. Okay? And Yes. Any, I'm 100% agree because I use yeah. many, Tức là many cho mọi loại để biotemplates. giảm, đúng không ạ? Nếu mà chúng ta Let's say sometimes for 1 month. Okay, this. I didn't see these indifferences here. Look, stupid. Oh. Yes. Absolutely. I don't want to put, but sometimes stop the treatment. Remove the. Usually, I remove the upper wire. Okay, and then I put the bottom plate usually on the lower, but sometimes on the upper when in the case that I already told you. Tức là đó, trong quá trình điều trị đôi khi mà chúng ta thấy rằng là cái khớp cắn nó không ở đúng cái tương quan nồi cầu sinh lý, đúng không ạ? Thì sẽ phải cho bệnh nhân đeo cái biotemplate. Đa phần nhiều trường hợp là hàm dưới, nhưng cũng có những trường hợp là hàm trên. So this is the comment I want to say. I learned a lot during this course from you Và and đây là from my friend. đây là một cái điều mà tôi muốn nói là tôi học hỏi được rất nhiều trong cái quá trình dạy học cái lớp này. Tôi học hỏi được từ các bạn, từ bạn của tôi là Asia, là đây là và một cái cơ hội rất tốt của tôi. Và tôi đã có một thời gian rất tốt, chứ không phải là tốt hay tốt rồi. And I would try the technique that yesterday I saw. Yes. Tôi cũng có thể sẽ áp dụng tìm cách áp dụng cái kỹ thuật mà hôm qua thầy Asia có trình bày. Even I didn't know, I did a similar thing with the patient, adult, and the comment was this. So in the growing patient, I could be a little bit more, because I have growth. Okay. In the adult patient, little by little, to me, it makes more sense. Thế thì nếu mà có một cái comment nào về cái kỹ thuật mà hôm qua mà làm trên tầng nha, là cái role đây ấy, của thầy Garcia, thì là tôi có thể nói là thế này, là gì, là nếu như là ở bệnh nhân đang tăng trưởng thì tôi có thể làm role lên cao như thế ngay từ đầu luôn, không có vấn đề gì.
Nhưng với cả người trưởng thành thì có lẽ là tôi sẽ phải cẩn thận hơn, tức là tôi sẽ chỉ nâng những ít một thôi chứ không có làm nhiều như thế. Đúng không ạ? And the last thing that I remark Và many điều cuối times cùng tôi có nhận xét ở đây là is that the dental midline is not the issue to say asymmetry or mandibular lateral deviation. là cái đường giữa răng nó lệch ấy không phải là cái tiêu chí để chúng ta có thể nói là bệnh nhân này có bất cân xứng hay là có bị lệch hàm dưới. It is a compensation, and the mandibular deviation is an adaptation. Đối với But tôi it could be in this direction or in the other, in the vertical. Đối với tôi cái lệch hàm dưới ấy, đó là một cái tình trạng thích nghi, nó có thể theo chiều ngang hoặc là theo chiều rộng. So no. The mandible is adaptation. Thì The cái lệch hàm dưới dental là cái sự thích buildup nghi is compensation. Yes, of the discrepancy. So của cái chênh lệch theo chiều rộng và theo chiều ngang. Nó có thể compensate theo chiều ngang hoặc là theo chiều dọc. Cái răng cửa giữa, tại vì bệnh nhân cái ca mà lúc trước chúng ta nhìn thấy cái mặt phẳng của cái răng cửa dưới nó chéo thì đấy là một cái mà nó bù trừ theo chiều rộng, đúng không ạ? Còn nó lệch trên bên dưới nó không trùng nhau á thì nó là lệch, nó là bù trừ theo chiều ngang. So thank you very much, Salvo. Enrique. Thank you. Enrique. Here. So thank you very much. Break. Too much break. Too much break. Hello. Love you. Xin mời đất mình đi ăn trưa. Các bác sĩ ơi, bác sĩ nào mà mình ra sân bay thì mình lấy chứng chỉ luôn ha. Còn lớp mình thì ăn trưa 2 giờ mình quay lại nha. Còn cái phần trình cao của các bác sĩ chiều nay nữa. Nếu mình muốn nghỉ đúng 5 giờ thì mình ăn trưa nhanh nhanh.